Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh Sen Đá của Tâm. Các bạn mới chơi sen thì chắc đã xem nhiều video về việc xử lý sen đá mới khi nhận cây về rồi đúng không? Video hôm nay mình sẽ nói về một vài lỗi sai mà các bạn mới chơi thường mắc phải trong quá trình xử lý phơi rễ sen đá khi mới nhận cây về nha. Đối với sen đá mới nhận về thì thông thường sẽ có hai dạng. Một là nhà vườn sẽ ship thẳng cả cây lẫn chậu kèm giá thể cho mọi người. Nếu giá thể này đã được nhà vườn trộn sẵn các loại đá thoát nước thì mọi người có thể để như vậy luôn và chăm sóc thôi. Trường hợp còn lại là ship cây kèm giá thể hoàn toàn là sơ dừa, hoặc là nhà vườn bỏ hết các cái giá thể và tỉa bớt rễ, chỉ ship cây không cho các bạn thôi. Trường hợp này nhiều bạn sẽ nhận cây và có thể trồng luôn vào giá thể, hoặc là để cây phát triển rễ mới rồi mới trồng lại vào chậu sau. Đối với việc trồng luôn vào giá thể á, mà không để cây phát triển rễ mới, nếu vào mùa lạnh thì vẫn ổn. Tuy nhiên nếu là mùa nóng thì cây sẽ chậm ra rễ hơn rất nhiều, thường mất ít nhất là hơn 1 tuần để cây mới phát triển rễ. Đối với những cái loại dễ ra rễ nha, còn một số loại lâu ra rễ thì có thể mất đến hơn 1 tháng cây mới ra rễ mới. Nếu các bạn tưới quá nhiều vào lúc này, có thể cây chưa ra rễ mới và sẽ dễ bị thối gốc, đặc biệt là vào mùa hè. Tiếp theo là một số sai lầm mà các bạn mới chơi dễ mắc phải. Đầu tiên là các bạn đặt cây nằm ngang hoặc là ấp ngọn cây xuống dưới. Vì cây có xu hướng là hướng về phía ánh nắng, nên một thời gian sau các bạn sẽ thấy là cây nó sẽ bị phá phơm, mọc cong hoặc là nghiêng, đặc biệt là các cái dòng sen dạng liên đài. Khi đã bị phá phơm rồi thì cái việc hồi phục tốn rất là nhiều thời gian. Do đó các bạn hãy đặt cây lên một cái chậu hoặc là một cái rổ thì càng tốt. Phần gốc á, càng tối thì phần bên dưới rễ phát triển càng mau. Nhớ là phần rễ phải thông thoáng gió nha. Thứ hai là các bạn đặt cây trực tiếp ngoài nắng. Đối với cây không có rễ hoặc là mới gửi về bị thiếu nắng, cây không có lớp bảo vệ nên chúng rất là yếu. Nếu các bạn đặt cây trực tiếp dưới nắng, cây sẽ dễ dàng bị cháy nắng. Cây cũng sẽ dồn sức để bảo vệ bản thân khỏi nắng thay vì ra rễ mới. Do đó các bạn hãy đặt cây ở nơi có ánh sáng mạnh. Lưu ý là ánh sáng khác với ánh nắng nha, và càng nhiều gió càng tốt. Cây sẽ có sức để ra rễ nhanh hơn. Cuối cùng đó là việc mà các bạn nhặt cái lá héo và khô ở giai đoạn này. Có thể các bạn chưa biết sen đá sẽ dùng dinh dưỡng có trong lá của mình để phát triển rễ mới. Các bạn sẽ thấy là những cái chiếc lá ở bên dưới cùng sẽ dần khô đi khi mà cây vào chậu hoặc là đang phơi rễ như thế này. Đây là một cái dấu hiệu rất tốt vì cây đã bắt đầu phát triển rễ mới. Tuy nhiên nếu các bạn vặt chúng đi trong cái giai đoạn này thì cây sẽ tiếp tục hy sinh những cái chiếc lá khác để phát triển cái rễ mới của mình. Điều này vô tình sẽ làm thu nhỏ size của cây lại nhiều hơn nữa. Do đó, trừ khi là những cái chiếc lá này bị vàng mọng nước hoặc là đen thì các bạn đừng nên vặt bỏ chúng nếu chúng khô héo một cách bình thường và tự nhiên nhé. Thì trên đó là 3 sai lầm mà mình vừa mới nêu ra trong cái việc các bạn mới chơi sen đá xử lý cây ở trong giai đoạn đầu tiên. Hy vọng thông qua cái video này thì mọi người sẽ có thêm kinh nghiệm trong cái việc xử lý sen đá khi mới bắt đầu trồng nha. Mọi người có thể nhìn xem là cái phần rễ cây mình đã phơi này chắc tầm khoảng được 3 tuần thì nó ra rất là nhiều, và lúc này mình có thể an tâm và trồng vào chậu. Cây hút nước cũng sẽ rất là khỏe.